Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh An toàn cho mẹ, sức khỏe cho con. Bạn nhìn thấy gì đây? Một dải giấy chi chít những đường vạch. Đối với các mẹ bầu, đây có thể là 30 phút dài nhất trong thai kỳ. Nhịp tim con bạn có ổn không? Em bé có đang bị ngạt không? Bác sĩ nhìn vào dải giấy này và đưa ra quyết định, đôi khi là quyết định mổ lấy thai khẩn cấp. Nhưng sẽ ra sao nếu tôi nói với bạn rằng một công nghệ mới, trí tuệ nhân tạo, AI, có thể đọc dải giấy này và phát hiện nguy cơ suy thai trước cả khi mắt thường của bác sĩ giàu kinh nghiệm nhất nhận ra. Đây không còn là khoa học viễn tưởng, nó đang diễn ra, và nó có thể thay đổi cách chúng ta bảo vệ con bạn. Trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau giải mã công nghệ AI đang thăm thai nhi như thế nào. Và quan trọng nhất, ở phần cuối video, tôi sẽ chỉ rõ cho các mẹ bầu Việt Nam biết khi nào công nghệ này về tới chúng ta. Bạn nên hỏi bác sĩ điều gì? Và liệu chúng ta có nên tin tưởng hoàn toàn vào máy móc? Hãy ở lại đến cuối, vì đây là kiến thức sống còn, giúp bạn có một thai kỳ an toàn hơn. Trước khi nói về AI, chúng ta cần hiểu về người bạn quen thuộc này, máy CTG, hay còn gọi là máy monitor sản khoa. Khi bạn khám thai ở những tuần cuối, hoặc khi vào chuyển dạ, bác sĩ sẽ đặt hai đầu giò lên bụng bạn. Một đầu giò gọi là Toco để đo cơn gò tử cung của mẹ. Đầu giò còn lại sử dụng sóng siêu âm Doppler để nghe nhịp tim thai. Kết quả là hai đường biểu diễn này. Đường bên dưới là cơn gò của mẹ. Đường bên trên, quan trọng hơn, là nhịp tim của em bé. Theo khuyến cáo của Hiệp hội Sản phụ khoa Hoa Kỳ, ICOG, và Bộ Y tế Việt Nam, chúng tôi, các bác sĩ, sẽ đánh giá 5 yếu tố trên biểu đồ tim thai này. Nhịp tim cơ bản, baseline, trung bình là bao nhiêu? Dao động nội tại, variability, đây là chìa khóa vàng. Nó cho thấy hệ thần kinh của em bé có khỏe mạnh không? Một đường tim thai phẳng lì là một dấu hiệu cực kỳ đáng báo động. Nhịp nhanh, acceleration, em bé có vui vẻ cử động và làm tim đập nhanh lên không? Tốt. Nhịp giảm, deceleration, tim thai có bị chậm lại khi mẹ gò không? Và nó chậm theo hình thái nào? Hình chữ V, chữ U. Vấn đề là gì? Việc đọc CTG mang tính chủ quan. Nó phụ thuộc rất nhiều vào kinh nghiệm của bác sĩ. Cùng một dải giấy, một bác sĩ có thể đọc là bình thường, nhưng một bác sĩ khác có thể đọc là nghi ngờ. Sự nghi ngờ này đôi khi dẫn đến các ca mổ lấy thai, mà có thể là chưa thực sự cần thiết. Đó là lúc AI bước vào. Vậy AI làm gì? Hãy tưởng tượng AI là một siêu bác sĩ đã từng đọc không phải 1.000, 10.000, mà là hàng triệu giải CTG từ khắp nơi trên thế giới. Và quan trọng nhất, nó biết kết quả của hàng triệu ca sinh đó, em bé sinh ra khỏe mạnh hay bị suy hô hấp. Một nghiên cứu mới đây, và rất nhiều nghiên cứu khác, đã chỉ ra rằng AI không chỉ nhìn vào 5 yếu tố như mắt người. Nó phân tích các mẫu hình vi mô, micro patterns. Nói nôm na thế này, nếu bác sĩ chúng ta nghe được em bé đang nói, thì AI có thể nghe được cả tiếng thì thầm và nhịp thở của em bé. Lợi ích là gì? Thứ nhất, tính khách quan. AI đưa ra một con số, một thang điểm nguy cơ dựa trên dữ liệu lớn. Nó loại bỏ sự cảm tính hay mệt mỏi của con người. Thứ hai, phát hiện sớm. Đây là điều tuyệt vời nhất. AI có thể phát hiện các dấu hiệu suy thai rất sớm, khi giải CTG nhìn qua có vẻ vẫn bình thường. Nó cảnh báo bác sĩ phải chú ý kỹ hơn, làm thêm xét nghiệm khác như siêu âm Doppler màu hoặc xét nghiệm pH da đầu thai nhi để xác nhận. Thứ ba, giảm mổ lấy thai không cần thiết. Khi AI phân tích và báo nguy cơ thấp, bác sĩ sẽ tự tin hơn để mẹ bầu tiếp tục theo dõi sinh thường, thay vì vội vã mổ vì nghi ngờ. Mục tiêu cuối cùng của ICOG, WHO hay Bộ Y tế không phải là công nghệ, mà là mẹ tròn con vuông. Và AI đang là một người trợ lý đắc lực để đạt được mục tiêu đó. Nhưng là một bác sĩ, một nhà khoa học đã hàng chục năm trong ngành, tôi phải nói rõ điều này, AI không thay thế được bác sĩ, và sẽ không bao giờ. Tại sao? Bởi vì AI chỉ đọc được dải giấy, còn bác sĩ, chúng tôi đọc cả một con người. Khi tôi khám cho một mẹ bầu, tôi không chỉ nhìn cái máy. Tôi nhìn sắc mặt của bạn. Tôi nghe câu chuyện của bạn, bác sĩ ơi,
hôm nay em bé đạp ít hơn. Tôi xem xét tiền sử của bạn, bạn có tiểu đường thai kỳ, có cao huyết áp. Tôi khám lâm sàng, cổ tử cung của bạn mở bao nhiêu phân rồi? AI là một cỗ máy logic, y khoa là sự kết hợp giữa logic và lòng trắc ẩn. AI không thể cầm tay bạn khi bạn đau đớn vì cơn gò. Nó không thể giải thích cho bạn bằng ánh mắt thấu hiểu. Vì vậy, hãy xem AI như một người trợ lý y khoa thông minh nhất, giúp bác sĩ có thêm thông tin để ra quyết định chính xác hơn. Bác sĩ vẫn là thuyền trưởng, AI là bộ radar tân tiến nhất. Vậy, câu hỏi mà các bạn chờ đợi ở Việt Nam thì sao? Chúng ta có công nghệ này chưa? Và bạn nên làm gì? Đây là 3 lời khuyên vàng từ tôi. 1. Đừng tìm phòng khám AI, hãy tìm bệnh viện chuẩn. Hiện tại, năm 2025, công nghệ AI phân tích CTG này đang được tích hợp vào các hệ thống máy monitor hiện đại nhất. Nó chưa được quảng cáo rầm rộ là khám AI, mà nó là một tính năng cao cấp chạy ngầm bên trong. Lời khuyên của tôi, hãy chọn sinh và theo dõi thai kỳ tại các bệnh viện tuyến đầu, bệnh viện chuyên khoa sản phụ khoa lớn như Từ Dũ, Hùng Vương, Phụ sản Trung ương, Phụ sản Hà Nội hoặc các bệnh viện tư nhân uy tín, nơi họ đầu tư vào hệ thống máy móc monitor chuẩn quốc tế. Khi máy móc chuẩn, dù là AI hay bác sĩ đọc, dữ liệu đầu vào cũng là chính xác nhất. 2. Hãy là một mẹ bầu thông thái, chủ động hỏi bác sĩ. Khi bạn đo CTG xong, thay vì chỉ im lặng nhận kết quả, hãy hỏi bác sĩ của mình. Bác sĩ ơi, kết quả CTG của con em có tốt không ạ? Chỉ số dao động nội tại, variability, của bé có bình thường không? Khi bạn hỏi, bạn đang kích hoạt bác sĩ phải giải thích kỹ hơn cho bạn. Hơn nữa, bạn có thể hỏi thẳng. Ở bệnh viện mình, máy CTG này có hệ thống phân tích tự động hoặc hỗ trợ AI nào không ạ? Đừng ngại hỏi, đó là quyền lợi của bạn. 3. Công nghệ là phụ, theo dõi của mẹ và bác sĩ là chính. AI rất hay, nhưng nó không thể thay thế việc mẹ đếm cử động thai mỗi ngày. Nó không thể thay thế việc bạn đi khám thai đúng lịch. Nếu bạn thấy con đạp ít, đừng chờ đến lịch khám, đừng tự ở nhà tìm app AI. Hãy vào viện ngay lập tức. Trực giác của người mẹ kết hợp với kinh nghiệm của bác sĩ vẫn là công cụ chẩn đoán nhanh và an toàn nhất. Tôi rất muốn biết, bạn đã bao giờ cảm thấy hoang mang khi nhìn vào dải giấy CTG của mình chưa? Bạn có tin tưởng vào chẩn đoán của AI nếu nó có mặt ở phòng khám của bạn không? Hãy bình luận trải nghiệm và suy nghĩ của bạn ngay bên dưới video này. Tôi sẽ đọc và trả lời các thắc mắc chính. Chúng ta đang sống ở một thời kỳ tuyệt vời, nơi công nghệ và y học đang giao thoa để bảo vệ những sinh linh bé bỏng ngay từ khi còn trong bụng mẹ. AI không phải là thứ để sợ hãi, nó là thứ để hy vọng. Nhưng hãy nhớ, y học là một hành trình của con người. Công nghệ AI có thể nghe nhịp đập, nhưng chỉ có bác sĩ mới thấu hiểu được nhịp đập đó trong bức tranh toàn cảnh về sức khỏe của mẹ và bé. Cảm ơn bạn đã theo dõi. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy chia sẻ nó cho những người mẹ bầu khác mà bạn yêu quý. Và đừng quên đăng ký kênh An Toàn cho mẹ, sức khỏe cho con và nhấn chuông thông báo.